This is not a very common defect, but the bottom line is in both these cases, you can see two inflows into the single left ventricle. This one's on the right, a little bit easier to see. Two inflows both into the left ventricle. Chúng ta thấy đây là một trường hợp cũng có thể coi như là một tim một thất, nhưng mà thấy toàn hai cái lá van nhĩ thất, van ba lá và hai lá đi đổ vào cái buồng thất, chính là buồng thất trái. Ở đây nhìn rõ hơn, đó, cái van, hai cái lá van này nó đổ vào cái buồng thất, đây là buồng thất trái. And this particular, usually doubling the left ventricle is associated with other abnormalities, mainly transposition of the great arteries and other various abnormalities of the heart. Thông thường thì cái thất trái hay đường vào nó thường bị gặp trong cái trường hợp gọi là cái chuyển vị động mạch mà gọi là cái quay theo cái chiều trái, nó không phải là chiều phải, xoay tim xoay theo chiều trái. Okay, let's talk about cardiomyopathy. Trên bốn buồng chúng ta sẽ phát hiện được cái bệnh lý cơ tim. So here's a case of hypertrophic cardiomyopathy, probably the most common usually in diabetics. The mom has diabetes, the baby can't develop hypertrophic cardiomyopathy, or with Noonan syndrome can get thickening, develop hypertrophic cardiomyopathy. Trên hình ảnh này chúng ta thấy cái cơ thất cái khối cơ thất nó rất là dày. Thì đây là một trường hợp bệnh tim phì đại, có thể đôi khi có tắc nghẽn, có thể là thường gặp ở người mẹ bị đái tháo đường kiểm soát không tốt, hoặc là nó nằm trong cái hội chứng Noonan. Here you can get cardiomyopathy as I showed you before with EFE secondary to aortic stenosis. Ở đây chúng ta có thể thấy là cái bệnh tim cơ tim giãn mà do cái van động mạch chủ nó hẹp rất là nặng. Or you can get cardiomyopathy that's a primary cardiomyopathy, like in this case, both ventricles are involved. There's severe regurgitation of the tricuspid valve in this case. Hoặc là chúng ta thấy có thể là gặp trong cái bệnh cơ tim giãn mà nguyên phát do tổn thương chính của cơ tim này. Ở đây chúng ta thấy cả thất trái lẫn thất phải đều giãn, và chúng ta thấy ở đây những bỏ màu và chúng ta thấy cái hở van rất là nặng. And you can see the heart is markedly enlarged. Và cái diện tích cơ tim trên cái lồng ngực chúng ta thấy cái tim rất là lớn. Here's another example further along because there's big effusions. You can see here is a biventricular cardiomyopathy with dilated atria and high drops. Chúng ta thấy ở đây có tràn dịch bằng ngoài tim, và đây là phù thai. Chúng ta thấy cái buồng tim nó giãn rất là lớn, nhĩ rất là lớn. Now we'll talk a little about total anomalous pulmonary venous return. Chúng ta nói về cái bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi toàn phần hoàn toàn. So we've talked about this a little bit already, but with TAPVR, it could be above the heart, supracardiac. It could be below the heart, infradiaphragmatic, or it can go to the coronary sinus, or it could be mixed, going to different places. Cái bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn chúng ta đã có nói sơ qua sáng nay, tuy nhiên xin nhắc lại là ở đây có thể là thể trên tim, đổ được trên tim rồi mới về tim, hoặc là cái thể này là thể tại tim, có thể này là dưới tim, hoặc là nó có thể kết hợp vừa hệ trên tim hoặc là tại tim. Very few cases of TAPVR are picked up before birth, so we need to get better. It's a very tough diagnosis to make, but one clue talking about earlier is if you see this little ridge sticking up in the left atrium, that's an infolding between the left atrial appendage and the left lower pulmonary vein. Here you can see the pulmonary vein coming in. If you see that, it's a marker that you have at least one vein coming back, so you do not have TAPVR. Và chúng ta biết là cái chẩn đoán bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn nó rất là khó chẩn đoán trước thai, do đó chúng ta phải có rất nhiều kinh nghiệm cũng như là có hình ảnh tối ưu. Thì đây là cái hình ảnh bình thường, chúng ta thấy nếu như một cái tim chúng ta thấy phát hiện được một cái G Coumadin ở đây. Cái G Coumadin là một cái cấu trúc mô nó ngăn cách giữa cái tĩnh mạch phổi và cái tiểu nhĩ trái, và nếu chúng ta bỏ màu vào thì chúng ta thấy đây cái tĩnh mạch phổi nó nằm ngay sát cái G Coumadin ở đây. Let me just explain why we call it a Coumadin ridge. Because sometimes, let's say an adult comes in with a stroke, healthy, but they come in and they do a transesophageal echo and they see this mass in the left atrium. As an adult, they think it's a thrombus and they think there was
stroke from an embolic stroke and they start coumadin falsely. So that's why we call it coumadin ridge. Bởi vì chúng ta biết là trong cái tim mạch của người lớn thì người ta không có rành bằng cái cấu trúc giải phẫu bằng bệnh nhi, cho nên cái trường hợp này nó xuất hiện ở người lớn. Tức là có một bệnh nhân họ bị đột quỵ, thường đột quỵ mà không tìm ra nguyên nhân dễ thì người ta nghĩ là có thể là do có huyết khối ở tim, và khi đem siêu âm thực quản thì người ta phát hiện ra cấu trúc này, và người lớn thì không, bác sĩ làm tim mạch người lớn thì không hiểu cái cấu trúc này là gì, mới nghĩ đây là cái huyết khối, cho nên mới nghĩ có huyết khối cho nên mình sử dụng thuốc chống đông và sử dụng cái thuốc coumadin. Thuốc coumadin là cái thuốc chống đông, cho nên sau này người ta phát hiện ra cái đó là chẩn đoán sai và người ta sử dụng luôn cái tên coumadin cho cái G này, cho nên nó gọi là G coumadin. So here's but I spent some time on this because it's a very useful. If you haven't seen it before, I promise you'll see it. Just look for it next time you scan. Nếu như các bạn là trong quá khứ bạn chưa để ý tới cái G này thì bây giờ trong lần siêu âm sau này cố gắng để ý coi thử cái G nó như thế nào. And this is a nice example of the anatomy of the left lower pulmonary vein, the coumadin ridge, and here's the left atrial appendage. Ở đây là một cái ví dụ rất là tốt để chúng ta thấy đây là cái tiểu nhị trái, ở đây là cái tĩnh mạch phổi bên trái và đây là cái G coumadin. So that's one clue. The other is to look for anomalous veins. Here we're seeing on the left normal, but here we see what's called the twig sign. I think we saw that yesterday too. Twig sign. This is extra vessel. That's a confluence of the veins behind the left atrium, and often there's a greater distance between the descending aorta and the left atrium than is normal. Như ở đây chúng ta thấy giải thích rồi, phía sau của cái nhị trái thì nó sẽ không có một cái cấu trúc gì giữa cấu trúc cái động mạch trụ xuống với lại cái nhị trái ở đây là bình thường. Còn trong trường hợp đây chúng ta thấy giữa cái động mạch trụ xuống với lại cái nhị trái nó có một cái dấu hiệu gọi là twist sign, thì ở đây có thể đây là cái hợp lưu của cái tĩnh mạch phổi bất thường. Đó, đây là cái dấu bất thường. And you can see, of course, this is in the context of heterotoxy. You can see very abnormal heart. Nếu chúng ta nhìn vào trong tim thì chúng ta thấy đây là cái dấu hiệu rất là nghi ngờ của cái hội chứng đồng phân nhĩ với đi kèm với là bất thường hội lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn. And we can also sometimes look to see if the coronary sinus is dilated. Usually, if it's dilated, it's usually from an LSVC, not from total anomalous coronary venous return. But keep that in mind that that's also a possible cause for a dilated coronary sinus. Chúng ta biết là cái tồn tại của tĩnh mạch trụ trên trái thì nó có thể làm giãn cái xoang vành. Tuy nhiên trong một số trường hợp thì cái giãn xoang vành đó không phải là do tồn tại tĩnh mạch trụ trên trái mà nó do bất thường của hội lưu tĩnh mạch phổi. Mặc dù nó ít gặp hơn nhưng mà chúng ta cũng phải lưu ý đến cái biểu hiện này. And so we want to look also for abnormal veins. If you're not sure you're seeing them to the heart, then you can look elsewhere. Like here, for instance, looking below the diaphragm. This is the normal aorta, but now we're seeing this abnormal red flow of infradiaphragmatic total anomalous pulmonary venous return. This is without chloro, and we saw a baby like that yesterday. Nếu như chúng ta nhìn vào tim, chúng ta không chắc được là có cái tĩnh mạch phổi nó đổ về tim hay không, hay là nó đi ra, nó đi vào mình không biết, thì chúng ta sẽ đi tìm những nơi khác coi thử cái đường đi của nó như thế nào. Thì ở đây là xuyên qua cơ hoành, chúng ta thấy ở phía sau là cái động mạch chủ đi bình thường từ trên xuống dưới, và tự nhiên ở giữa đây nó có thêm một cái mạch máu rất là lạ và nó cũng đi từ trên xuống dưới. Thì đây có thể là cái đường dẫn của cái hồi lưu tĩnh mạch phổi bất thường, toàn phần nó dẫn xuống, nó về trong gan. This is the diaphragm. Usually there should only be one vein, one vessel going from above the diaphragm to below. That should be the aorta. There should be no other flow from above the diaphragm to below. So we know this is abnormal. Trong trường hợp bình thường thì chúng ta biết là nếu như chỉ có một cái cấu trúc duy nhất là động mạch chủ nó dẫn máu từ trên nó chạy xuống dưới. Còn nếu như mà có hai cái cấu trúc mà nó dẫn máu từ trên xuống dưới thì coi như cái cấu trúc thứ hai đó không phải động mạch chủ, đó là cấu trúc bất thường, có thể là do bất thường hội lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn ở dưới tim. So this is just the I showed you this earlier, just the infradiaphragmatic total anomalous pulmonary venous return. Đây là một trường hợp khác của cái bất thường hội lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn mà nó dẫn máu xuống dưới cơ hoành để đổ vào gan.
This is last section is on tumors, just to talk about cardiac tumors that we might see. Cái phần cuối cùng của bài trong cái phần 4 buồn này chúng ta nói về cái u trong tim. So this is the question is this a normal heart or not? Cái câu hỏi đặt ra là đây là tim bình thường hay là bất thường? This looks normal to me at this point. Now how about here? Nhìn thì có vẻ bình thường. The heart still looks normal. Nhìn đây chúng ta thấy cái tim nó bình thường rồi. And here the heart is also looking normal. Và đây chúng ta thấy với cái mặt cắt đường thoát và ba mạch máu thì nó cũng có vẻ bình thường. Still looks normal. Chúng ta thấy bình thường không? This is all at the same visit. But then, as I looked at the heart with different views, I finally found this structure. Trong tất cả mặt cắt trước đó chúng ta thấy có vẻ như hoàn toàn bình thường, nhưng mà giờ chúng ta xoay đầu dầu là xoay vị trí đi, chúng ta nhìn ở một cái hướng nhìn khác thì rõ ràng chúng ta thấy rõ ràng có một cái khối gì đó. So then I went back and looked a little more closely, and I at the same time and I opened up this and I started to see what looked like maybe another mass here. Và khi chúng ta thấy bất thường như vậy thì chúng ta quay trở lại những mặt cắt mà đầu tiên chúng ta nghĩ là bình thường đó, và chúng ta nhìn kỹ hơn thì hình như có thêm một cái gì là lạ nữa. So this was a baby who had multiple rhabdomyomas. Như vậy thì ít nhất là bệnh nhân này có 2 cái khối u, và khối u đó trong âm kiểu này thì thường đó là cái khối u cơ vân. That would have been very easy to miss, but we spent a lot of time just getting good quality images, and by doing so, that's how we made the diagnosis. Cái khối u cơ vân này nếu chúng ta không để ý thì có thể chúng ta sẽ bỏ sót. Tuy nhiên nếu như chúng ta tối ưu hóa cái hình ảnh và chúng ta dành nhiều thời gian để khảo sát toàn bộ thì chúng ta có thể phát hiện ra được những chỗ này. And here's just a more classic example of this is a very big rhabdomyoma. Here's multiple rhabdomyomas. Of course, when you have rhabdomyoma, you need to think about the possibility of tuberous sclerosis. Ở đây chúng ta thấy một cái khối u rất là lớn ở đây, và đây rất là nhiều cái khối u, thì nếu chúng ta thấy như thế này thì coi chừng đó là nằm trong cái bối cảnh là u đa củ, u sa đa củ. Here's just another case of a very large rhabdo. Đây là một ví dụ khác của cái u cơ vân lớn. And lastly, this is a intrapericardial teratoma, very big pericardial fusion with this cystic mass arising from the ascending aorta. Ở đây chúng ta thấy cái tràn dịch màng ngoài tim rất là lớn, phải không? Và nếu chúng ta coi đây thì chúng ta thấy có một khối u mà tạo về dạng kén, nó nằm ở phía cái động mạch trụ lên này, cái này. Đây là khối u. They always have effusions. This was in a twin pregnancy actually, and we had to do two pericardial centesis to get the baby to term, and then we delivered them in the operating room so that we could take the baby out right away and do surgery right away. We were worried about compression of the airway. Đôi khi chúng ta đưa đứa trẻ ra thì nếu chúng ta lấy đứa trẻ ra, đôi khi cái này nó có thể chèn ép vào cái đường thở của bệnh nhân. And then, sorry, what will we do with this right afterwards? What did we do? Yeah. Thank you for asking. I'm going to show you what the surgeon did right after the baby was born. So here's, thank you. So here's we delivered the baby in the operating room. This is the surgeon opening up the pericardium and resecting it from the ascending aorta. Ở đây chúng ta thấy là ngay lập tức chúng ta biết có thể nó chèn ép đường thở, cho nên ngay lập tức ngay trong phòng mổ, phòng sinh thì chúng ta chuẩn bị mổ luôn và mở ngực ra như thế này, chúng ta thấy cái khối u đó. So this shows very big, and we were worried about the lungs being underdeveloped. We were worried about airway compression, lots of it, but everything went really well because we knew about the diagnosis. We delivered right there, and actually the child is now has graduated college, has a girlfriend doing very well, and his brother is doing well. So it impacted the whole family
by making the diagnosis before birth. Cái này thì khi mà chúng ta thấy cái khối u nó rất là lớn như vậy, chúng ta nghĩ là có thể nó sẽ chèn ép vào đường thở, nó chèn ép vào cái khối cái mô của phổi bên dưới, nó làm thiểu sản phổi. Nhưng mà chúng ta phát hiện sớm và chúng ta mổ ngay lập tức, và đứa trẻ lớn lên rất là tốt, trở thành cảnh sát, bây giờ có girlfriend rồi. So, just my final slide. So, on this, so the 4-chamber view defects are still commonly being missed. Thì chúng ta thấy một số cái khiếm khuyết mà nó nằm trên cái mặt cắt bốn buồng, nó hiện diện, nhưng mà đôi khi nếu chúng ta không chú ý thì chúng ta vẫn có thể bỏ sót. But remember, the 4-chamber view is only just a starting point. You might have multiple 4-chamber clips looking at different parts of the 4-chamber. Cái mặt cắt bốn buồng nó chỉ là một cái bước khởi đầu thôi. Cái vấn đề quan trọng là chúng ta phải quét làm video và chúng ta phải khảo sát lên nhiều cái góc độ khác nhau. And we may, the current guidelines, as we talked about earlier, they're not good enough because we need greater focus on image quality, clips and sweeps, angles of acquisition, colorful Doppler, and using 2 hands. Cái hướng dẫn hiện nay thì nó không có đầy đủ, do đó chúng ta cần phải tập trung nhiều hơn nữa vào một số các việc sau đây. Thứ nhất là chúng ta làm tối ưu hóa chất lượng hình ảnh, thứ hai là sử dụng cái quay video và quét, thay đổi cái góc khảo sát, sử dụng Doppler màu và dùng 2 tay. Now, maybe people are like, this is not easy to do sometimes, so you just try to do, if you're not doing all this already, just try to do one thing a little bit better, and you'll gradually get better, feel more and more comfortable with evaluating Doppler. Thì thực sự bắt đầu nếu chúng ta chưa quen thì chúng ta sẽ cố gắng làm từng bước một là lần chúng ta sẽ cảm thấy là rất thoải mái với những cái hướng dẫn ở đây. Cảm ơn. Cảm ơn. Okay, so take 1 minute. 1 minute break. Chúng ta có 1 phút giải lao.